một thần thoại võ lâm, một bá vương hoàn mỹ, thực ra vào ngày mùa đông giá lạnh 16 năm trước đã từng chạm mặt nhau. Khi đó Vô Danh đã mượn cái chết thoái ẩn giang hồ nhiều năm, còn Hùng Bá đã thừa thế chấn hưng thiên hạ hội. Tuyệt Vô Thần từ sớm đã ôm dã tâm nuốt chửng Thần Châu, nhờ lúc thiên hạ hội còn chưa vững mạnh đã quy tụ 5.000 tinh anh, bước đầu tiên là đoạt lấy thiên hạ hội. Nào dè khi vừa đặt chân tới quan thứ nhất của Vạn Lý Trường Thành là Sơn Hải Quan thì đã gặp ngay Vô Danh. Vô Danh đã thăm dò được tin Tuyệt Vô Thần xâm nhập Trung Nguyên, lần này ông ta quyết không thể ngồi nhìn. Anh hùng kiếm lại lẫn nữa được cầm trên tay, bởi lần này không phải là chuyện phân tranh giang hồ mà là chuyện quốc gia đại sự. Anh hùng kiếm, hê lão phu đã sớm liệu trước huyền thoại võ lâm ngươi vẫn chưa chết, quả nhiên không sai. Nhưng ta khuyên ngươi đừng nhiều chuyện, lo mà quy ẩn đi. Vô Danh không nói, chỉ rút kiếm, bởi vì lúc này nói nhiều cũng vô ích. Được, nghe nói một mình ngươi tiêu diệt 106 đệ tử của thập đại môn phái, nhưng lão phu cho rằng đó chỉ là lời đồn mà thôi. Lão phu không tin vào lời đồn mà chỉ tin vào những chuyện tận mắt chứng kiến. Ta lúc này kiếm đây, người đây, có bản lĩnh thì tự lên đây mà cầu chứng. Sảng khoái, lão phu cũng không muốn xử hẹp người khác, chỉ cần ngươi có thể ngăn cản 5.000 quân tinh anh của ta qua quan thì lão phu trong vòng 10 năm sẽ không đặt chân tới Trung Nguyên. Được nói phải giữ lời. Qua quan đâu cần phải qua cửa quan, mà còn có cách khác. Bọn quỷ xoa la sợ khí thế của Vô Danh mà không dám qua bằng cửa chính. Vô Danh ung dung múa kiếm. Đống lửa sau lưng bị kiếm khí làm văng ra bốn phía. Tường thành bỗng nhiên bốc lửa. Thì ra Vô Danh đã sớm dưới dầu khắp bờ thành, trong chốc lát tường thành ngút lửa, trông như hỏa long nằm bảo vệ Thần Châu. Có hỏa long thủ thành, đám quỷ xoa la giờ chỉ còn cách tấn công Vô Danh. Vô Danh dùng mạc danh kiếm pháp cản đường, mặc cho 5.000 tên ùa lên như ong vỡ tổ, nhưng kiếm của Vô Danh chẳng chừa một kẽ hở nào đi vào. Trận chiến này một mình Vô Danh đối đầu với 5.000 kẻ địch mà vẫn cố thủ được cửa quan, trận chiến kéo dài suốt một ngày một đêm. Kết quả chẳng có một tên nào qua được thành. Kỳ lạ hơn là 5.000 tên quỷ xoa la ngoài bị phòng lửa, bị phế võ công và mất vũ khí, Vô Danh không giết một tên nào cả. Hảo kiếm pháp, lão phu sẽ giữ lời trở về Đông Doanh. Nhưng người phải nhớ, sau kỳ hạn 10 năm lão phu sẽ trở lại Trung Nguyên bất cứ lúc nào. Trở lại Đông Doanh, Tuyệt Vô Thần quyết định phải bế quan luyện công, công lực phải tăng thêm một tầng nữa mới có thể nắm chắc cơ hội làm chúa tể Trung Nguyên. Trước tiên hắn sai người sang Trung Nguyên trộm bí kíp độc môn Kim Trung Trảo. Sau đó với tư chất và trí tuệ siêu phàm, hắn đã cải tiến thành bất diệt kim thân không còn khuyết điểm. Mặt khác, để đối chọi với kiếm pháp của Vô Danh, Tuyệt Vô Thần đã dồn hết tâm lực sáng tạo ra một bộ quyền, đó là sát quyền. Sát phá lang mà Phá Quân sau đó đã luyện cũng xuất nguồn từ tinh túy của sát quyền. Tuyệt Vô Thần chịu chỉ điểm cho Phá Quân là muốn thí nghiệm tuyệt học này. Sát quyền bá đạo vô cùng, tổng công chia ra 3 cấp. Cấp thứ nhất, sát tâm đánh thẳng vào tim của đối thủ, tim chết ắt thân chết. Cấp thứ hai, sát thần, uy lực còn ghê gớm hơn cấp sát tâm, chuyên dùng để giết các cao thủ cỡ thần, đặc biệt sáng tạo ra để giết Vô Danh. Cấp thứ ba, sát tuyệt, là cấp mà Tuyệt Vô Thần chưa từng sử dụng qua. Nghe nói chiêu này một khi xuất ra thì trời long đất lở, ngọc nát vàng tan. Trở lại chuyện Vô Thần muốn được nhân thần cộng bái, nhưng Vô Danh không khuất phục. Đang lúc đôi co các cao thủ Trung Nguyên vốn đã trúng độc bỗng ùa lên tấn công Tuyệt Vô Thần. Hay lắm, thì ra các ngươi đã giải được độc từ trước, muốn thừa cơ đánh lén lão phu ư? Lời vừa xuất ra, Tuyệt Vô Thần hai chân vận kình dẫm mạnh xuống. Hai cánh tay giang ra, thân như lội giáng nhảy về sau tông ngã các cao thủ Trung Nguyên. Được, để lão phu thu dọn đám phế vật các ngươi. Tuyệt Vô Thần nói rồi quyền ảnh lao tới, những người ở gần không ai may mắn sống sót. Tuyệt Vô Thần đả lui đám người cả 3 trượng. Ha ha, lên đi, lão phu hôm nay sẽ hủy diệt tận gốc võ lâm Trung Nguyên. Đừng lộng ngôn, hôm nay bọn ta sẽ dốc toàn lực ra đưa ngươi vào tử địa. 8 người đã ngầm giao ước trước do lão tổ Khoái Y Môn đứng đầu, cùng vận công thề quyết một đòn giết địch.
8 đại trưởng môn các phái đồng loạt kết thành hàng dài quyết một chiêu sống chết với Tuyệt Vô Thần. Không tự lượng sức, để cho các ngươi trước khi chết nếm mùi lợi hại của sát quyền. Sát quyền đệ nhất cấp, sát tâm. Sát quyền cấp thứ nhất sát tâm một khi xuất ra, quyền mãnh như sấm đổ, liên hoàn công phá, đồ vật xung quanh chấn động đổ vỡ, đám người xung quanh đầu óc choáng váng. Chỉ một chiêu 8 cao thủ đều vỡ tim đồng loạt mất mạng. Sát quyền lợi hại thật. Bọn này ép chủ công ra tay, chết là phải. Những người còn lại chiến ý cao ngút của họ giờ đã bị giảm sút. Tuyệt Vô Thần đáng sợ thật. Nếu các cao thủ tiếp tục đấu với hắn chắc chắn sẽ thương vong thảm trọng. Vô Danh, lão phu còn có sát thần sáng tạo ra để dành cho ngươi, đừng lãng phí tâm huyết bao năm qua của ta nữa, mau tới đây nếm thử mùi vị của nó đi. Hê, sát quyền có chi đáng sợ, đừng coi thường võ học Trung Nguyên. Ta vẫn còn kiếm chí cao Vạn Kiếm Quy Tông, hôm nay ta sẽ đem ngươi ra tế kiếm. Vạn Kiếm Quy Tông. Vạn Kiếm Quy Tông không phải trong tay của Tâm Nhi sao, làm sao hắn học được? Vạn Kiếm Quy Tông là khởi nguồn của vạn kiếm, là một thức kiếm tối thượng mà mọi kiếm thủ đều mơ ước. Kiếm này xuất ra thì không người nào vật nào có thể ngăn cản được. Tuyệt Vô Thần, ngươi gặp phải Vạn Kiếm Quy Tông thì bại vong là cái chắc, chịu chết đi. Vô Danh vừa dứt lời là xuất chiêu ngay, chiêu thế cường hãn xông tới Tuyệt Vô Thần. Kiếm khí bổ tới trước mặt, Tuyệt Vô Thần không dám chảnh mảng, vội vàng chút 10 thành công lực đánh ra sát tâm nghênh kháng. Nhưng quyền cước vừa xuất ra toàn thân như bị vạn đao kiếm khí đâm từ nhiều góc độ. Tuy có bất diệt kim thân hộ thể nhưng kiếm này vẫn thấu qua cơ thể, mỗi thớ thịt đau như dao cắt, Tuyệt Vô Thần vội múa quyền rút lui. Các môn hạ trước giờ chưa hề thấy chủ nhân thất thế như vậy, lại thêm tận mắt chứng kiến thần uy của Vạn Kiếm Quy Tông nên không tên nào không thất kinh. Nhạc Vương miếu sập xuống, một bóng người đồng thời lao bắn ra. Đó chính là Vô Danh. Thế gian có người luyện thành kiếm pháp quỷ khóc thần sầu như vậy sao? Tôi sẽ dọn dẹp ở đây, mọi người mau đi đi. Được, vậy ông tự bảo trọng. Một chiêu Vạn Kiếm Quy Tông cộng thêm khí phách tôn sư bất đảo của Vô Danh khiến bọn quỷ xoa la không dám ngăn cản các cao thủ Trung Nguyên rời khỏi. Thần Nhi, tại sao con còn không đi? Sư phụ, Đồ Nhi quyết cùng tiến cùng lùi với sư phụ. Võ công của con vẫn chưa hoàn toàn khôi phục, ở lại chỉ làm vướng bận ta, con đi đi. Không sai, nếu vì cậu mà ông chủ phân tâm liệu cậu có đảm đương nổi không? Mọi người đưa nó đi đi, hãy thay ta chăm sóc nó. Ông chủ, xin cứ yên tâm. Đám người này thấy Vạn Kiếm Quy Tông lợi hại như vậy nghĩ rằng Vô Danh có thể ứng phó được, nên quyết định bỏ đi trước để tránh làm lỡ việc. Môn hạ của Vô Thần Tuyệt Cung long lo như lửa đốt, lao tới đống đổ nát tìm chủ. Bỗng đầu một tiếng giống làm gạch đá bốc tung lên. Vô Danh, Vạn Kiếm Quy Tông quả nhiên danh bất hư truyền. Nhưng một chiêu chưa đủ đánh gục lão phu, mau cùng sát thần quyết phân cao thấp đi. Tuyệt Vô Thần sau khi bị trúng chiêu khóe miệng rỉ máu nhưng vẫn còn đủ công lực đánh ra sát thần cấp cao, quyết giết Vô Danh. Vô Danh lần nữa đối diện với cường chiêu vẫn hiên ngang đứng sừng sững. Thì ra Vô Danh vì trong lòng nghĩ các cao thủ Trung Nguyên khó lòng đánh bại Tuyệt Vô Thần, nên đã liều chút hết công lực sử ra chiêu Vạn Kiếm Quy Tông chưa luyện thành. Tuy có thể làm hãi địch nhưng cũng bị trọng thương, hết khả năng chiến đấu. Chỉ cần vòng qua ngọn núi này là tới. Sư phụ, cao nhân mà ông đưa chúng tôi đi gặp rốt cuộc là ai vậy? Con người này từ khi ra khỏi bụng mẹ chuyện gì cũng đều đệ nhất. Hả? Ông ta họ là Điển Nhất, cũng là con trưởng của dòng họ Đệ Nhất. Ngay từ lúc 4 tuổi đã tinh thông cầm kỳ thi họa. Luận về võ công, ông ta 6 tuổi đã tập võ, 1 năm sau đã không cần sư phụ, đao của ông ta còn tuyệt hơn đao hoàng, kiếm còn tuyệt hơn kiếm hoàng, không hổ danh là Đệ Nhất. Đương nhiên ông ta cũng là người mà ta sùng bái nhất. Có người như vậy sao? Đương nhiên rồi, đáng tiếc vị bằng hữu này tính tình cổ quái, chưa chắc đã nhận lời, hy vọng lần này vì Thần Châu ông ta phá lệ ra tay. Đây là nơi ông ta lánh thế. Nơi này rậm rạp nhiều đường, các ngươi ở đây nghỉ ngơi một lát để ta đi thăm dò đường.
Là kẻ nào? Sinh tử môn không sinh ắt tử, kẻ phàm phu tục tử liều lĩnh bước vào chỉ tự tìm cái chết, mau đi khỏi đây. Tiểu muội, chúng tôi chỉ tới tìm tiền bối đệ nhất chứ không có ý gì khác. Các người muốn gặp ông ta sẽ càng chết sớm hơn nữa thôi, mau đi đi. Nhưng hôm nay chúng tôi phải gặp cho được ông ta, xem ra tiểu muội cũng quen với vị tiền bối này. Tiểu muội, hai chúng tôi không có ác ý. Khỉ con, mày có bị thương không? Hừ, tôi có lòng tốt khuyên ngăn trước vậy mà bị trả oán. Tôi mặc kệ các người, có gan thì đi tìm cái chết đi. Tiểu sư muội, không được đi. Gia Gia, Tiểu Đồng, Gia Gia, đã lâu rồi không gặp Gia Gia, tại sao Gia Gia không tới thăm con? Tiểu Đồng, Gia Gia có nhiều chuyện bận rộn lắm. Ồ, không ngờ Chư Hoàng lại có cháu nội đáng yêu như vậy. Sư phụ mà cũng có chuyện bận sao? Gia Gia tới thật không đúng lúc, sư phụ nửa tháng nay tâm tính vô cùng kỳ quặc, hỉ nộ vô thường, con thấy Gia Gia đừng đi gặp ông ấy thì hơn. Không được, Tiểu Đồng, Gia Gia lần này đến có chuyện vô cùng hệ trọng, phải gặp ông ta cho bằng được. Chuyện này, chúng ta đi thôi. Hi hi, chấm nội của ta có đáng yêu như ta không? Đây là đường chính tà. Muốn tới sinh tử môn thì phải qua đường chính tà, những người đi qua đường chính tà thì chính sống tà chết. Trên những sợi xích có vô số nhện kịch độc, chuyên cắn kẻ gian tà, mọi người cẩn thận theo tôi. Tiểu Đồng thân thủ quả nhiên không tệ. Tâm tư ngây thơ chân chất, đi qua xích sắt chẳng chút sợ sệt. Ngược lại Chư Hoàng thì có hơi phiền. Chết, ta đây háo sắc háo ăn, không biết có bị nhện độc cắn không? Nhưng lần này vì chuyện quốc gia đại sự mà tới. Dù gì cũng phải thử. Chư Hoàng cẩn thận bước lên đường chính tà. Cuối cùng đã an toàn qua được, mới phát hiện Phong Vân đã qua trước một bước. Bên này đường chính tà là một khu rừng rậm. Ba người cứ đi theo Tiểu Đồng xuyên qua khu rừng. Lão già, ta tới rồi đây, mau ra gặp mặt đi. Già già, sư phụ không trả lời, thôi thì đừng quấy nhiễu ông ấy thì hơn. Không, lão ta không ra, vậy để ta vào tìm. Ngay lúc này, Nhiếp Phong với Băng Tâm Quyết đã cảm giác được có điều bất thường. Tiền bối, khoan đã. Chỉ thấy gạch đá bốn phía như có chuyển động lạ. Đá trồi sụt lên xương như tim đập. Cây cối cũng lung lay theo nhịp thở của một người. Bộ Kinh Vân cũng phát hiện một cảm giác rợn người nổi lên. Bỗng đâu bên trong động phát ra tiếng la thảm thiết. Sư phụ. Đồng thời bên trong cánh cửa đột nhiên bắn ra hai vật thể. Chư Hoàng dùng tay chộp lấy. Nhưng thế tới quá mãnh, cả cao thủ cỡ Chư Hoàng cũng không đứng vững. Nhiếp Phong thấy vậy liền lao tới đỡ giúp một tay. Định Thần nhìn lại vật Chư Hoàng chộp lấy là hai cánh tay, một thô sần, một nõn nà như ngọc, khác nhau hoàn toàn. Sư phụ. Sợ có nguy hiểm Bộ Kinh Vân lướt qua Tiểu Đồng xông vào. Bộ Kinh Vân vừa đến cửa đã gặp phải khí kình từ trong đẩy ra. Sát thần là cấp thứ hai của sát quyền, là thức được Tuyệt Vô Thần sáng tạo ra chuyên để giết vô danh. Chiều này hễ xuất ra thì nhân thần cũng bị diệt. Sát. Tuyệt Vô Thần trong tiếng hét cuồng nộ đã thi ra sát thần, trong lòng cũng hưng phấn cực độ bởi vì cuối cùng có một cao thủ khác còn mạnh hơn Kiếm Hoàng cùng hắn ta so quyền. Lại nói về chuyện vô danh liều sử ra vạn kiếm quy tông ngăn cản nhuệ khí của sát tâm. Nhưng đâu ai biết một chiêu làm khiếp hãi hết thảy kẻ địch khi nãy đã làm tổn thương tinh nguyên. Một huyền thoại như ông giờ đây chẳng khác nào một người bình thường. Tuyệt Vô Thần cũng phát giác ra, hắn ta đứng sững lại. Quyền kình bị kiềm giữ lại tỏa ra bốn phía. Tuyệt chiêu khổ luyện nhiều năm lần đầu tiên sử dụng nào có thể giết chết một người không có chút sức phản kháng. Vô danh nếu chết trong tình thế này thì chỉ làm sỉ nhục sát thần chiêu. Vô danh, ngươi đã không xứng đáng chết dưới sát thần của ta, nhưng ngươi hai lần phá hỏng đại sự của ta tuyệt đối không được chết dễ dàng. Tuyệt Vô Thần bỗng thu hồi sát thần, chỉ ra một phần công lực, dùng một chiêu bình thường đánh xuống đầu vô danh. Đang lúc ngàn cân treo sợi tóc, từ trong đám quỷ xoa la có một bóng người lao ra. Bổng Cung Mãnh lập tức ngăn lại. Kẻ nào? Nhưng người này đã kịp lách qua. Tốc độ nhanh đến nỗi mắt người không nhìn thấy kịp.
Chẳng ai có thể ngăn Tuyệt Vô Thần giết người, vậy mà có người đã xen vào ngay trước mặt Vô Danh. Mặt khác Phong Vân vì muốn cứu Thần Châu đã cùng Chư Hoàng đi cầu cao nhân tương trợ. Nhưng người thiên hạ đệ nhất này cũng có chuyện xảy ra. Một đạo khí kình đẩy văng bộ kinh vân. Kẻ nào, cút đi cho ta. Sư phụ, huynh ấy là bằng hữu do Gia Gia dẫn tới, đừng hại huynh ấy. Thoáng nghe giọng Tiểu Đồng, giọng người bên trong lập tức ôn hòa trở lại. Tiểu Đồng, con không được vào. Đệ nhất Tà Hoàng, đã lâu không gặp, ông rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì, có cần tôi giúp không? Chư Hoàng, được, ông vào một mình đi, tôi có chuyện nói với ông. Để ta vào xem thử. Hai người tuy không biết người bên trong là ai nhưng cảm thấy người đó là một người đáng sợ nên không khỏi lo lắng cho Chư Hoàng. Nếu đen tượng trưng cho u ám và tà ác, thì trắng tượng trưng cho quang minh và chính đạo. Bên trong phòng chỉ toàn một màu đen, Chư Hoàng chỉ nghe thấy tiếng hít thở nặng nề. Một người trước mặt, trắng và đen, chánh và tà đều hiện trên mặt ông ta chính là đệ nhất Tà Hoàng. Chư Hoàng, mau đưa Tiểu Đồng rời khỏi đây. Tại sao? Bởi vì nó phải đi. Nhưng không phải ông một lòng muốn giáo dưỡng nó thành kỳ tài võ lâm sao? Giờ đây nó còn nhỏ mà võ học vẫn chưa tinh. Tà Hoàng, chuyện ông quyết định trước giờ không dễ thay đổi, lần này sao lại đột nhiên thay đổi chủ ý, không ngại tôi nói thẳng chứ? Hả? Đèn vừa sáng lên, bỗng thấy Tà Hoàng hai tay đã đoạn, toàn thân toát mồ hôi, xem ra đau đớn vô cùng. Thì ra hai tay khi nãy văng ra chính là tay của ông ta. Chỉ có nô bộc hiểu rõ Vô Danh nhất mới hiểu được nỗi khổ không sức phản kháng của Vô Danh. Một dòng máu của quỷ hổ bắn lên mặt Vô Danh. Máu nóng khiến Vô Danh, một người đang như là cây khô héo, bỗng mở trừng mắt. Chủ nhân mau đi. Vô Danh đã không còn sức cầm cự thêm nữa, nhưng máu của quỷ hổ quá nóng đến nỗi trong người ông ta có một luồng sức mạnh vì nghĩa mà sinh ra. Ông ta nắm chặt cánh tay, sức mạnh bỗng phục sinh, đó chính là một quyết trong Vạn Kiếm Quy Tông, vạn khí tự sinh. Thật hiếm có, thì ra ngươi vẫn còn có một nô bộc xả thân cứu chủ. Chiều này ta sẽ cho ngươi chết thật thoải mái. Tuyệt Vô Thần vung trường chém xuống, bỗng chốc cát đá tung lên. Sau lưng đột nhiên hỗn loạn. Một luồng gió xoáy xuyên qua đám quỷ xoa la lao về phía rừng cây. Ha, thật không ngờ công lực hắn vẫn còn, đuổi theo cho ta. Một tiếng ra lệnh mời lãng nhân trước giờ dửng dưng bỗng đuổi theo. Không biết sức mạnh từ đâu có thể khiến một kẻ đang trọng thương như Vô Danh có thể cùng quỷ hổ thi triển được thân pháp tuyệt thế như vậy. Hai người không quay đầu nhìn lại, chỉ sợ kẻ địch đuổi theo kịp. Cũng không biết đi được bao nhiêu thời gian, giờ hai người đã đuối sức, bị ngã xuống đất. Như vậy, vận mệnh của Vô Danh chưa kết thúc. Ông ta cuối cùng được người cứu, người này đang muốn trị thương cho ông ta. Nhưng, Long Tụ, nội lực của ông ấy hùng hậu vô cùng, có thể tự sinh ra nội lực đẩy mình ra. Vị huynh đài đây không nên miễn cưỡng, để ông ta tự trị thương đi. Quỷ hổ tuy thân bị trọng thương nhưng vẫn ngồi canh ngoài cửa. Vạn Kiếm Quy Tông là kiếm thuật nhưng có khả năng tu bổ nội lực, Vô Danh tự hành công, khí kình phát tán ra làm ấm cả gian nhà. Ồ, người có được công phu đỉnh cao như vậy đương thế võ lâm có được mấy người. Thật lâu sau, Vô Danh hai mắt hé mở. Cảm ơn huynh đài đã cứu hai chủ bộc tôi. Không cần khách sáo. Xin hỏi tôn danh đại tánh. Tại hạ là đại đệ tử Khoái Y môn, Long Tụ. Ồ, thì ra y là phu quân của Phụng Vũ. Long Nhi. Ngoạ, đừng khóc. Mẹ con bỏ con mà đi nhưng vẫn còn có cha. Vô Danh nghe nói Phụng Vũ bỏ chồng con vì cứu mình thì trong lòng day dứt vô cùng. Lại thấy Long Tụ đã một lòng quy ẩn nuôi con nên không muốn đem chuyện lão tổ Khoái Y môn nói để tránh cho anh ta đau lòng. Các hạ thương thế nặng lắm, hãy ăn chút ít vào để bồi dưỡng nguyên khí. Cơm canh đạm bạc lại không khéo tay, xin đừng chê. Ồ, nhưng thấy con Long Tụ hai mắt cứ nhìn mình chằm chằm Vô Danh không chớp mắt. Vô Danh cảm giác ánh mắt đứa trẻ này ẩn chứa một luồng hạo khí,
giữa trán có dấu son càng khiến ông ta có cảm giác đã từng quen biết. Lúc này Long Tụ cũng đem quần áo, cơm rau cho Quỷ Hổ. Anh ta đi đâu mất rồi? Long huynh cứ để những thứ đó ở đó đi. Vậy vị bằng hữu đây cứ tự nhiên nhé. Quỷ Hổ đã vội nhảy lên mái nhà, vì mặt nạ đã vỡ nên không muốn ai thấy gương mặt xấu xí của mình. Trời đã khuya. Vô Danh bước ra ngoài. Quỷ Hổ, có thấy Long Vương và Phụng Vũ hôm nay không có mặt không? Có, tin chắc bọn họ bị giam cầm riêng. Thương thế của ngươi sao rồi? Đã điều khí đả thông không sao rồi? Một chưởng ấy của Tuyệt Vô Thần tuy chưa hết toàn lực nhưng thương thế của chủ nhân dường như rất nặng. Ta đã liều sử ra Vạn Kiếm Quy Tông làm hao tổn nguyên khí, giờ giai đoạn nguy hiểm đã qua nhưng phải 1 tháng nữa mới dùng được nội lực. 1 tháng, nhưng Tuyệt Vô Thần 7 ngày sau đã đăng cơ, không lẽ chúng ta trơ mắt nhìn hắn đạt thành bá nghiệp? Chúng ta làm sao bỏ cuộc cho được, ngươi tuy bị thương nhưng ta vẫn mong ngươi giúp ta một việc. Chủ nhân cứ dặn dò. Thay ta đi tìm Bộ Kinh Vân. Xem ra cậu ta vẫn chưa bị Vô Thần Tuyệt Cung bắt, tin chắc vẫn còn ở nhân gian. Ngươi cố gắng đưa cậu ta về gặp ta. Còn nữa, nếu có thể mong ngươi đi tập hợp các nguyên lão Trung Hoa các và quần hùng còn sót lại để cùng tìm ra đối sách. Được, tôi lập tức đi ngay. Đại sự bức bách, Quỷ Hổ không chảnh mảng dù bị trọng thương cũng phải tức tốc ra đi. Võ Lâm Trung Nguyên sau trận ở Nhạc Vương Miếu đã tổn thất nặng nề, bây giờ chỉ thử nhờ cậu ta viện thù. Hừ. Bỗng nhiên Vô Danh cảm thấy ngực đau nhói. Cơn đau đến quá bất chợt, hai chân cũng tê dần mềm nhũn ngã quỵ xuống. Sao lại như vậy? Bởi vì ngươi đã trúng phải loại độc lợi hại nhất của khoái y môn ta, khoái y âm cửu. Là anh. Nửa tháng gần đây tâm tư của tôi càng lúc càng loạn, muốn tự kiềm chế nên tôi quyết định chặt bỏ hai tay. Với lại tôi cũng sợ sẽ làm hại con bé. Tiểu Đông còn nhỏ, không nên ở lại nơi quỷ quái này nữa. Chư Hoàng ông rõ hơn ai hết, khi tôi không tự kiềm chế thì chuyện tôi làm đáng sợ đến chừng nào. Không sai, chư Hoàng biết. 19 năm trước, đệ nhất đệ nhị đệ tam vốn là 3 dòng họ nhiều đời giao thiệp, mà cả 3 đều thích võ học nên từ nhỏ đã là chỗ thâm giao. Đáng tiếc, cũng vì yêu võ tình bằng hữu của 3 người đã dậy nên một cơn phong ba. Tả Hoàng tính trầm tĩnh, chẳng để ý tới chuyện có phải là đệ nhất hay không, chỉ thích nghiên cứu võ học và những võ học đó lại khiến ông ta trở thành đệ nhất. Chư Hoàng lười nhác nhất, ham chơi nhất được xếp thứ 3 đã tự cho là may mắn. Người không vui nhất là đệ nhị Đao Hoàng. Ông ta luôn luôn khiêu chiến Tả Hoàng, muốn trở thành đệ nhất nhưng trước sau vẫn bại trước Tả Hoàng. Cũng vì vậy cuối cùng tuyệt giao với Tả Hoàng. Tả Hoàng cũng biết rõ tính cách của Đao Hoàng nên đã quyết lòng không nghĩ tới chuyện khiêu chiến nữa mà tiếp tục nghiên cứu võ học. Cuối cùng có một ngày ông ta hớn hở đi tìm chư Hoàng. Thì ra sau 1 năm bế quan khổ luyện, cuối cùng đã ngộ ra một bộ đao pháp lý tưởng nhất thế gian. Hai người trong lúc vui mừng lấy rượu ra chúc mừng đến say khướt. Đến tận khuya Tả Hoàng mới miễn cưỡng đứng dậy về nhà. Ai dè có một người đã đứng chặn đường. Đó chính là con độc nhất của Tả Hoàng. Đệ nhất Cầu Thắng. Cha, Cầu Thắng biết cha ngộ ra một bộ đao pháp lý tưởng nên không cầm được lòng tới đây xin cha chỉ dạy. Không được, bộ đao pháp này vẫn có một khuyết điểm, cả chư Hoàng cũng không dám thử, cha không thể lấy con ra thử đao. Cha, con đây yêu võ như mạng sống, luôn mong chờ cha sáng tạo ra đao pháp để con được thử. Nếu cha không chịu, con sẽ tự tử tại đây. Thấy con trai đem cái chết ra uy hiếp Tả Hoàng đành phải nhận lời. Đệ nhất không chỉ bị người ngoài khiêu chiến mà bị cả con Minh khiêu khích, thật là nỗi bi ai của kẻ mạnh. Được, vậy cha sẽ chỉ điểm cho con. Cầu Thắng thực ra cũng là cao thủ nhất đẳng, đã học hết chân truyền của Tả Hoàng. Nhưng sau mấy chiêu, đường đao của anh ta bị Tả Hoàng phong tỏa hết. Anh ta không còn sức chống đỡ. Cha, con chịu thua rồi, cha dừng tay đi. Chiêu này sát ý chưa cạn thì chưa dừng lại được. Sát ý như điên như ma đã vượt sự tiên liệu của Tả Hoàng. Ông ta không thể tự kiềm chế, đặc biệt là sau khi uống rượu.
Tiếng hét thất thanh làm Chư Hoàng bừng tỉnh. Ông ta lao như bắn ra ngoài, đã thấy cậu Thắng là cái xác không hồn. Tiểu Đồng. Cháu nội Tiểu Đồng trong phòng cũng đồng thời la thảm thiết. Vừa mở cửa đã thấy một cái đầu. Thì ra đó là lão Tỳ trông coi Tiểu Đồng. Tà Hoàng, đừng làm bậy. Chỉ thấy xác lão Tỳ nằm trong phòng, còn Tà Hoàng đang bế Tiểu Đồng. Trên mặt Tà Hoàng vẫn còn khí đen, cho thấy sát ý chưa hết mà càng lúc càng nặng. Đây chính là chỗ đáng sợ của đao pháp. Lúc này tiếng khóc trẻ thơ đã đánh thức lương tri của Tà Hoàng, ông ta chợt tỉnh lại. Sau đó ông ôm xác con trai khóc thảm thiết. Sau chuyện lần đó Tà Hoàng quyết định thoái ẩn không dụng võ nữa. Còn Tiểu Đồng vì có thể đánh thức bản tính của ông ta nên Tà Hoàng cho là có duyên nên nhận làm đệ tử, mong muốn nuôi dạy thành tài. Chư Hoàng thấy Tiểu Đồng có thể tịnh hóa sát ý của Tà Hoàng nên nhận lời giao Tiểu Đồng cho ông ta. Để tránh Giao Hoàng tìm tới khiêu chiến, Tà Hoàng đưa Lãnh Lão và Tiểu Đồng đến một nơi cách tuyệt với thế gian để ẩn cư. Nhiều năm qua Tà Hoàng thỉnh thoảng cũng tái xuất hiện ma niệm, e rằng sợ vì không thể kiềm chế được gây hại cho nhân gian nên lập ra đường chính tà để ngăn mình quay trở lại giang hồ. Quốc gia đại sự là việc đáng dốc sức, nhưng giờ tôi đã thế này chỉ biết thở dài vô lực. Xem ra tôi đã tới chậm một bước. Gặp lại cố nhân, tâm trạng xúc động của Tà Hoàng cũng đã lắng dịu không ít. Chư Hoàng, thành thật xin lỗi. Thực ra tuy hai tay của ông đã đoạn nhưng vẫn có thể truyền đao pháp lại cho tôi để giải quyết Tuyệt Vô Thần. Không được. Bộ đao pháp này không thể truyền cho bất cứ ai. Tôi biết chỗ hại của bộ đao pháp này, nhưng tôi tình nguyện hy sinh. Không được. Ông tạp niệm quá nhiều không thể luyện thành đâu. Người luyện được đao pháp này phải nhất tâm nhất ý. Đèn tắt, trong phòng lại tối đen. Bên ngoài Phong Vân và Tiểu Đồng thấy đèn tắt lại càng lo hơn. Đó là bộ đao pháp đáng sợ nhất, tuyệt đối không được xuất hiện lần nữa. Bởi nó đáng sợ nên chúng tôi mới mượn nó về trấn giữ Thần Châu. Tuy tôi không thể tập đao pháp này nhưng ông có thể truyền cho người khác, ví như hai tiểu tử bên ngoài, tư chất đều rất tốt. Tôi tin bọn chúng đều có ý chí sắt thép, sẽ dám hy sinh vì Thần Châu. Nhưng tập đao pháp này chỉ hại người, hại mình, nó do ta sáng tạo cũng theo ta xuống mồ. Đi. Tà Hoàng bị kích động, toàn thân phát ra khí kình đẩy Chư Hoàng ra. Tà Hoàng, đại sự là trọng, bọn ta nhất định phải có bộ đao pháp này mới xoay chuyển được tình thế, ông đừng cố chấp nữa. Không có câu trả lời. Ra, sư phụ tâm rất loạn, ra để cho ông ấy tĩnh tâm trở lại. Tiền bối, ông nói đó là loại đao pháp gì? Đây là cơ hội duy nhất, Phong Vân hai người quyết không bỏ lỡ. Giờ đây chỉ có đánh bại Tuyệt Vô Thần mới ngăn hắn đăng cơ, mà cách thức thì chỉ có một, đó là tập luyện bộ đao pháp mà Tà Hoàng sáng tạo ra. Nam tử Hán không phục phục trước bất cứ ai nhưng lần này họ phải phá lệ. Phong Vân quỳ trước cửa đã 2 ngày, mặc cho trời mưa tầm tã đổ xuống hai người, dù Chư Hoàng mang đến cũng không thèm ăn. Mắt thấy hai người như vậy Chư Hoàng không nhẫn tâm. Thôi bỏ đi, Tà Hoàng cứ mãi mãi cố chấp như vậy, hai người đừng nên lãng phí thời gian nữa. Hai người không trả lời, bọn họ quyết lấy ý chí kiên định ra lay động sự cố chấp của Tà Hoàng. Chư Hoàng biết có khuyên thế nào cũng chẳng được nên đành im lặng. Còn Tiểu Đồng thì cảm thấy bứt rứt khó chịu. Đã qua ngày thứ 3. Này, sắc mặt hai huynh tệ quá, mau ăn chút gì đi nếu không sẽ đói chết đó. Bộ Kinh Vân như pho tượng không trả lời. Tiểu Đồng, chuyến này bọn ta đi chẳng được gì thì chi bằng chết tại đây, đừng lo cho bọn tôi. Tiểu Đồng làm gì vậy? Hai huynh vì thiên hạ mà mạng sống cũng chẳng cần, muội cũng muốn quỳ cùng. Sư phụ, Tiểu Đồng tuy không hiểu cái gì là quốc gia bá tánh, nhưng nếu phải để vạn người chết thảm là chuyện thê lương lắm. Sư phụ, xin người hãy dạy cho hai huynh ấy đi. Nhiếp Phong nghe thấy biết tuy là từ miệng Tiểu Đồng nói nhưng thực ra là Chư Hoàng dạy nói. Ồ, Chư Hoàng có cách rồi. Được. Lão Phu nghe lời Tiểu Đồng một lần, nhưng hai người đừng có hối hận. Ta không muốn võ công làm hại nhiều người, cho nên chỉ truyền cho một trong hai, bắt con cờ đi rồi hãy nói. Tà Hoàng thổ kình làm các con cờ bay ra ngoài chỗ Phong Vân đang quỳ.
Bộ kinh vân sử ra bài vân trưởng đón bắt các con cờ. Nhiếp Phong thì do một tay bị thương nên chỉ dùng một tay còn lại bắt cờ, nhưng thủ pháp vô cùng lanh lẹ. Trong tích tắc hai người đã bắt lấy hết thảy. Tiền bối, như vậy là ý làm sao? Hai người mở lòng bàn tay ra. Bộ kinh vân mở tay ra, các con cờ đã nát vụn. Sát khí của ngươi quá nặng, làm chuyện gì cũng nóng nảy nên cả việc bắt con cờ cũng nặng tay. Ngươi không thích hợp luyện võ học của lão phu. Nhiếp Phong từ từ mở bàn tay ra, các con cờ y nguyên không sứt mẻ. Khá lắm, ngươi thích hợp tập võ công của ta, nhưng ngươi hãy suy nghĩ cho thật kỹ vì nó liên quan đến tính mạng ngươi. Kỳ hạn 7 ngày, dù là kỳ tài võ học cũng không thể luyện thành võ học thượng thừa mà chính đạo. Dục tốc bất đạt, điều này vãn bối hiểu. Nhưng vãn bối biết tiền bối có thể chỉ điểm cho vãn bối. Tu tiên khó, thành ma dễ, ngàn năm tu đạo thành ma chỉ một đêm. Học tuyệt học này ngươi phải quyết chí thành ma, có hối hận không? Vì Thần Châu vãn bối đã có sự chuẩn bị. Quyết không hối hận. Được, vậy thì theo ta, lão phu sẽ đưa ngươi vào chỗ âm u nhất trong lòng ngươi. To be continued.